ốc rồi chúng ta sẽ tháo cái lưới lọc ra. Đấy, đây là một cuộn dơ một cái lá vô nha các bạn. Rồi, chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách vệ sinh máy lạnh bây giờ. Thì bây giờ chúng ta đầu tiên chúng ta tháo hai ốc rồi chúng ta sẽ tháo cái lưới lọc ra. Đấy, lưới lọc một cuộn dơ nữa không? Thì mình thì thường xuyên vệ sinh thì nó cũng đỡ. Chứ còn mà nhiều người mà không vệ sinh thì nó sẽ rất là dơ. Đấy, mình tháo ra để mình vệ sinh nhé. Dùng lại cái rồi mình sẽ kiểm tra cái dàn lạnh. Đó, đầu tiên là kiểm tra cái dàn lạnh. Dàn lạnh này vừa rồi mình có vệ sinh rồi thì nó tương đối rồi, nó cũng còn sạch. Cách đây trước khi dịch bệnh thì mà dịch bệnh bắt đầu xảy ra thì khoảng 5-6 ngày thì lúc đó mình có vệ sinh rồi. Nó sạch rồi, nó là sạch. Bây giờ mình tháo một con ốc này. Một con ốc này để mục đích là mình tháo cái mặt nạ của máy lạnh ra các bạn. Rồi mình tháo này luôn ha. Bạn lưu ý nha, khi tháo này thì mình nên nhớ tắt hết cái nguồn điện, tắt bằng cầu dao nguồn cấp vào. Mình tháo này ra, đã mình dàn ốc rồi, mình tháo này ra xong rồi mình tháo cái lá của hai cái lá này nha các bạn. Cái lá này là lá đậu gió lên xuống. Các bạn thấy biết là cũng tốt. Nó ra rồi. Đó. Mình phải tháo cái mặt nạ này ra để mình kiểm tra cái dễ được. Thấy không? Có nước này. Nước như vậy thì nó không thoát kịp á, nó sẽ bị dơ. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn sơ các bạn vệ sinh trước. Đây. Mình sử dụng cái bình này nha các bạn. Cái bình này để mình xịt vệ sinh cái dàn mát dàn lạnh nha. Thay vì dùng cái hệ thống bơm xịt nhưng mà mình không có thì mình sẽ dùng cái này thôi nha. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn xịt như thế nào. Cụ này là cái ống nhựa hoặc là cái dây điện cứng cũng được. Đó, cái dụng cụ là để mình dùng mình sẽ thông cái đường ống thoát nước cho cái máy lạnh nha các bạn. Có thể xài lâu ngày cái ống nó dơ, nó bám rêu á, nó không thoát được cho nên dẫn đến là nó bị tràn. Để tràn trên cái máng nước của cái máng hứng của cái máy lạnh á, thì nó sẽ bị chảy ra. Đó cũng là một nguyên nhân cho nên mình dùng cái này để mình thông cho nó. Mình dùng một cái bàn chải và một cái xịt này để mình vệ sinh cái dàn lạnh này. Lạnh này lâu này mình không xài thì nó cũng dơ, không vệ sinh nó dơ. Giờ mình xịt từ từ thôi. Đó, đó. Chỉnh cái vò lại cho nó mạnh xíu. Đó. Đó. Xịt vậy nó cũng đã sạch rồi nè. Xịt ướt. Rồi mình dùng cái bàn chải để răng mình chải theo cái đường của cái lá nhôm nha các bạn, đừng có chạy ngược lại. Có nghĩa mình sẽ chải theo cái đường lá nhôm thì nó sẽ sạch và nó không bị móp cái lá nhôm. Đó, cứ chải như vậy để đều như vậy là nó sạch lá nhôm của mình luôn á. Thì cái lá nhôm này càng sạch thì cái trao đổi nhiệt nó càng tốt. Mình hồi sử dụng thời gian thì cái bụi nó bám lâu ngày trên cái lưới lọc thô á, nó sẽ qua đây luôn. Nó sẽ qua đây, nó bám vào đây, cho nên mình phải vệ sinh. Cái này thì vệ sinh đơn giản thôi, và chú ý là đừng có chảy ngang, mình chảy dọc nhá, chảy dọc theo cái đường này. Đó. Ở dưới này.
cái điện tử mình xịt vào, mình chỉ xịt vào khu dàn lạnh thôi, mình xịt thoải mái. Chứ mình xịt vào đây là nó sẽ chọc vào, sẽ nguy cơ nó sẽ hư bo. Mở đèn lên cho các bạn coi nha. Thấy không? Nước này nó không có thoát được á. Cái này là cái bệnh là coi như là cái đường ống thoát nước nó không thoát được này, thấy chưa? Thấy không? Cho các bạn coi này. Thấy không? Đó, nước nó gần đầy rồi này. Cho nên á, khi mà mình đêm mình chạy á là nó đầy cái nước giải nhiệt chảy ra đây này. Nó đầy nó sẽ tràn. Và cái vấn đề này là vấn đề chảy nước cũng là một cái nguyên nhân. Dơ lâu ngày vệ sinh thì rêu rong nó bám vào đường ống thoát á, ống thoát nước á, rồi nó tràn, nó không có thoát được thì nó cứ lần cái máng nước này hứng này á, cái máng này cái máng hứng nước các bạn, nó hứng nước giải nhiệt á, xong rồi nó tự thoát ra ngoài. Thì bây giờ nó không thoát được thì nó phải bắt buộc nó phải tràn ra, hoặc là bị hút ngược lên quả nó thổi ra. Đó, cái nguyên nhân này thì thường gặp là do mình không vệ sinh, ít vệ sinh. Cho nên mình vệ sinh thường xuyên và thông những cái ống này thì nó sẽ không có bị. Đây cái ống nó đây, cái ống này là ống thoát nước này, thấy không? Thoát nước này. Đó, mình phải thông cái đường ống này. Một chút mình thông xong là cái mực nước này nó sẽ xuống liền nha. Thì mình dùng cái ống này, đó, mình dùng ống này, mình chìm vô đây đó, trong này mình dùng lên đây này, thấy không? Đó, trong này nó có cái lỗ. Zoom lớn như mình thấy. Đó, trong này có một cái lỗ này, cái lỗ dẫn xuống đây này. Lỗ dẫn xuống đây. Lỗ dẫn xuống đây. Đó, nó sẽ từ từ nó thoát ra ống này. Nước nó còn nằm trong này, chứng tỏ nó đang dơ. Nó dơ ở đầu khúc này nè. Bây giờ mình sẽ thông nó nha. Mình thông nó đó, các bạn thấy không? Cái mực nước nó đang nằm đây này, thấy không? Mình thông nó sẽ rút hết nước. Đó, mình kiểm tra thì xem luôn. Rồi mình thông nó. Đó, mình đang cọc vô sao? Rồi thổi đó. Thổi chứ, thổi này. Canh thoát đi. Nước này nó có thoát về ít rồi đó. Nước này. Nước giờ nó xuống rồi đó. Là cái lưới lọc của máy lạnh. Thì lưới lọc nó có đây cái này là cái mặt ngoài này, thấy không? Cái mặt trong này, mặt trong để mình bên trong của cái dàn lạnh này, ngoài. Thì khi mà nó hút ngược vào thì bụi nó bám vào này. Khi mình vệ sinh đó là mình phải xịt từ mặt trong ra. Mình xịt từ mặt trong ra thì bụi nó mới ra được, còn mình xịt theo cái chiều này thì bụi nó bám vào lưới nhé. Đó, mình sẽ mặt ngoài mình xịt. Dùng một cái xịt bình thường đó. Không cần phải lấy bàn chải thành đâu, như vậy là tự ra luôn. Như vậy. Rồi các bạn thấy không? Sạch liền đó, đơn giản vậy thôi. Xịt từ bên trong ra. Cái này không dơ không, đặt đây là xịt nhiệt đây. Cái này là mình thường xuyên vệ sinh, một tháng vệ sinh lần. Còn nếu mà trường hợp mà ga yếu hay đông lạnh gì đó thì
mình mới tháo ra mình vệ sinh theo cái dạng mình vừa hướng dẫn. Còn nếu mà nó chưa có được nữa thì mình nên kiếm thợ vào để người ta đo, người ta xem ga hụt hay không, hay là vấn đề khác. Đó thì những cái đó thì mình phải kêu thợ vào. Còn cái này là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về cách vệ sinh máy lạnh cơ bản tại nhà trong cái trường hợp mà dịch bệnh như này không có ai vào xử lý. Còn nếu mà không có dịch bệnh thì mình cứ kêu thợ vào làm cho nó chuyên nghiệp nha. Còn đây mình chống cháy thôi. Đó, như vậy là sạch rồi nha. Thì xin xong cái lưới lọc á thì mình đáp lại nha các bạn. Mình đáp lại, mình sẽ đáp cái ra những cái vị trí này nếu bây giờ thì mình thời gian thì các bạn phơi khô không có 2 cái thang đúng cái mặt đó, đó như vậy thôi, đơn giản không? Đó, kiểm tra lại hết coi có lúc lắc thì không. Đó, vệ sinh như vậy là xong. Đó, như vậy là xong cái quy trình vệ sinh một cái máy lạnh tại nhà. Thì cái phương án này, cái phương pháp này á, dùng cho cái mùa dịch bệnh này thôi. Tại vì là mùa dịch bệnh này mình không thể nào kiếm được thợ vào vệ sinh máy lạnh thì mình bắt buộc phải làm cái này. Nếu mà máy lạnh các bạn mà làm xong cái này mà nó vẫn không có khả thi á, nó vẫn chảy nước rồi nó vẫn không lạnh á, là cái này các bạn phải kêu kỹ thuật vào kiểm tra. Tại vì cái máy lạnh mà không lạnh hoặc hình lỗi gì đó nó còn rất nhiều nguyên nhân. Người ta thợ người ta vô người ta đo dòng điện rồi người ta đo đủ thứ, người ta mới biết được. Còn mình thì không có chuyên về cái này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách vệ sinh cơ bản để ở nhà làm được thôi. Rồi như vậy mình sau khi mình vệ sinh xong thì mình đã khởi động lại cái máy lạnh thì cũng bật chế độ là lạnh nhất và mạnh nhất để kiểm tra xem cái độ lạnh như thế nào. Thì cái máy lạnh hiện tại chạy rất là lạnh các bạn, và mình thấy ổn, nước cũng không thấy văng ra. Thì video này mình sẽ kết thúc tại đây và chúc các bạn thực hiện thành công cái phương pháp này. Và các bạn thấy video hay, bổ ích thì các bạn có thể cho mình một like, một share và đăng ký kênh mình để theo dõi các video tiếp theo nhé. Chào tạm biệt các bạn, chúc các bạn luôn an toàn và nhiều sức khỏe trong cái mùa dịch này. Thân ái.